Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau khi tàu cá bị chìm, anh H được cứu sống. Nhưng khi tỉnh dậy, không thấy con trai đâu, anh H vội nhảy xuống biển để tìm kiếm con trai nên bị tử vong. Thi thể anh H được lực lượng chức năng tìm thấy ngay sau đó. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tang thương ngôi nhà nhỏ sáng mùng 1 tháng 7, không khí tang thương bao trùm làng biển xứ Quỳnh khi ngoài kia 9 ngư dân vẫn còn đang mất tích, chưa được tìm thấy. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nghe tin thi thể thuyền viên Nguyễn Văn H, 38 tuổi, được đưa về nhà, người dân làng biển xã Tiến Thủy, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An tập trung đông kín tại gia đình để chia buồn. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thi thể anh H được bàn giao cho gia đình. Hơn 18 giờ 30 phút ngày 30 tháng 6, chiếc xe tang lễ chở thi thể thuyền viên Nguyễn Văn H. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel về đến nhà. Tiếng gào khóc thất thanh của người vợ gọi tên chồng, tiếng chị gái gọi tên em thảm thiết khiến người dân chứng kiến không kìm được nước mắt. Sao anh lại bỏ mẹ con em mà đi? Anh ơi, anh về đến nhà rồi, còn con mình đang ở đâu? Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Anh đưa con về cùng đi, chị Thái Thị Lý nghẹn giọng gọi chồng con. Nỗi đau mất chồng, mất con khiến chị Lý không đủ sức để đứng dậy làm nghi thức an táng. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bên cạnh chiếc bàn thờ lập vội, hai cháu gái đang con nhỏ chưa cảm nhận được nỗi đau mất cha, mất anh trai mà chỉ biết ngồi nhìn xung quanh. Ngôi nhà bao phủ không khí tang thương. Hoàn cảnh gia đình chị Thái Thị Lý hết sức éo le, ngoài chồng là anh Nguyễn Văn H. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đã được đưa về nhà, thì người con trai đầu là Nguyễn Văn Phong và hai cháu ruột là Nguyễn Văn Mạnh và Nguyễn Văn Tùng vẫn đang mất tích dưới biển sâu lạnh lẽo. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một số người thân của anh H kể lại, sau khi tàu cá bị chìm, anh H được cứu sống. Nhưng khi tỉnh dậy, không thấy con trai đâu, anh H hoảng hốt liền vội nhảy xuống biển để tìm kiếm con trai. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vì đuối sức và sốt quá nên anh H bị tử vong. Trong quá trình tìm kiếm, lực lượng chức năng tìm thấy thi thể anh H. Ngay sau đó, người thân đau đớn trước sự việc quá xót xa. Chủ tàu cam kết bồi thường cho ngư dân. Ngày 30 tháng 6, chính quyền địa phương đã làm việc với đại diện chủ tàu hàng Pacific 1 cùng đại diện gia đình ngư dân gặp nạn tại xã Tiến Thủy. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tại buổi làm việc, ông Nguyễn Phước Quy Phong, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Vận tải và Thương mại Quốc tế, đã ký vào bản cam kết với nội dung: ngày 28 tháng 6, tàu của công ty trên đường vận tải ra Bắc đã đâm va vào tàu Cana 95.899 tiến sĩ do ông Hồ Bá Lâm làm thuyền trưởng. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người dân với đại diện chủ tàu hàng tiến hành họp bàn. Công ty chúng tôi xin cam kết với các cơ quan chức năng nhà nước, Ủy ban Nhân dân xã Tiến Thủy và gia đình có người thân bị nạn, chịu trách nhiệm thuê thợ lặn và thuê công ty trục vớt tìm kiếm cứu nạn, cứu hộ các nạn nhân còn lại trong thời gian sớm nhất. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bắt đầu từ 4 giờ ngày mùng 1 tháng 7 năm 2019, công ty chịu trách nhiệm bồi thường thiệt hại về người và tài sản theo quy định của pháp luật. Bản cam kết ghi rõ. Được biết, tàu Na 95.899 tiến sĩ do ông Hồ Bá Lâm, chủ ở xã Tiến Thủy, huyện Quỳnh Lưu, làm chủ có công suất 820 CV, ra khơi được gần 2 năm nay. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tàu được đóng theo diện hỗ trợ vay vốn Nghị định 67 của Chính phủ. Tàu Pacific 1 tại hiện trường nơi xảy ra vụ việc.
Như tin đã đưa, vào ngày 24 tháng 6, 19 người đều quê ở Quỳnh Lưu lên tàu cá Na 95.899 tiến sĩ ra khơi đánh bắt cá. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đến khoảng 13 giờ ngày 28 tháng 6, tàu đang neo tại khu vực cách phía nam đảo Bạch Long về khoảng 34 hải lý thì bị va chạm với một con tàu Pacific 1 của Công ty Cổ phần Vận tải và Thương mại Quốc tế. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hậu quả, tàu Na 95.899 tiến sĩ bị lật úp, tất cả 19 người đều bị rơi xuống biển. Tàu Pacific 1 đã tiếp cận và kịp thời cứu vớt được 9 ngư dân trên tàu, một người tử vong. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Hiện còn 9 người chưa được tìm thấy. 9 người được cứu sống kịp thời gồm Đinh Trọng Dũng, Nguyễn Xuân Tuyến, Phạm Hữu Thanh, Tô Duy Thái, Hồ Khắc Đức, Đinh Trọng Hậu, Phạm Hữu Hoàng, Nguyễn Văn Công, Trương Văn Việt. Những người đang mất tích gồm Hồ Bá Lâm, thuyền trưởng, Bùi Ngọc Sơn, Nguyễn Văn Tùng, Trương Đắc Quý, Hồ Bá Hoàng, Nguyễn Tuấn Phong, Bùi Ngọc Trung, Nguyễn Văn Mạnh, Nguyễn Ngọc Tân. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo anh Ngọc, Đặng Phát.